Dạ, chào hai anh, cho em xin cái thông tin em ghi hợp đồng tại đi đường dài á. Anh Nguyễn Văn Tẩm. hả? Nguyễn Văn Tẩm. Tẩm hả? Ừ. Nguyễn Văn Tẩm. Dạ, anh tên gì anh? Nguyễn Quang Bình. Quang Bình hả? Quang Bình. Em ghi hợp đồng xong là mình di chuyển rồi hả? Dạ. Nhưng mà đi đường dài rồi mình có cái chỗ mà để mình Cao tốc hả? Sợ cao tốc hả? Cao tốc nghỉ thì, ngơi hay là mình cứu thân gì không? Toilet hả? Thì có chứ. Trước khi cao tốc tụi em dừng cho anh đi toilet mà. Tụi vô cái đường cao tốc mà không có nhà vệ sinh đi, không có cái chỗ để nghỉ ngơi, nghỉ chân đi. Dạ. Rồi tài xế xử lý làm sao? Thì tụi em tài xế kinh nghiệm lâu năm mà tụi em phải tự chuẩn bị cho tụi em chứ. Anh Hoạn anh được. đi anh ngồi dưới em hả? Nè. Chị. Cho em xử lý tại chỗ luôn hả? Chị. Cho em xử lý tại chỗ luôn hả? Trời ơi, giờ em sắm mấy cái bồn thông minh này chứ. Mùi đó. Đâu có mùi nữa. Mùi. Xử lý hết à? Xử lý luôn. Đi anh. Anh đừng có lo cho tài xế tụi em. Thông minh luôn hả? Làm tại chỗ khỏe lắm.